Nhà Thương là triều đại thứ hai trong lịch sử Trung Quốc, đây cũng là triều đại đầu tiên có văn tự ghi chép đương thời trực tiếp. Từ năm 1600 trước công nguyên đến năm 1046 trước công nguyên thì diệt vong. Triều Thương tồn tại hơn 500 năm. Nơi đây đã tạo nên nền văn minh nhà Thương huy hoàng. Trong tiến trình lịch sử văn minh Trung Hoa, nó giữ một vị thế vô cùng quan trọng. Tộc Thương là một bộ lạc hưng khởi ở hạ lưu sông Hoàng Hà. Tương truyền thủy tổ của họ cùng thời với các bậc tiền nhân Thương Thang, quân chủ nước Thương, một chư hầu của nhà Hạ. Sau khi diệt Hạ tại trận Minh Điểu, lấy Thương làm quốc hiệu, thiết lập nên triều Thương. Vào khoảng năm 1600 trước công nguyên, vua Hà Kiệt, quân chủ đời thứ 17 của nhà Hạ, đang tại vị trong thời gian trị vì. Hắn bỏ bê triều chính, chỉ ham mê hưởng lạc, vơ vét của cải và mỹ nữ của dân chúng, thậm chí còn áp đặt thuế khóa nặng nề. Dân chúng lầm than khổ sở. Nghe nói đại thần Quan Long Bảng của nhà Hạ rất mực can gián, Hà Kiệt lấy cớ hắn làm phiền mình hưởng lạc, liền ra lệnh xử tử Quan Long Bảng. Ngoài ra, có lần Hà Kiệt triệu tập các bộ lạc đến họp, có vị danh sĩ vì vô cùng bất mãn với sự cai trị của Hà Kiệt nên cố ý không đến. Hà Kiệt nổi trận lôi đình, liền đem quân đi đánh. Vì danh sĩ buộc phải dâng mỹ nữ để cầu hòa, Hà Kiệt mới chịu dừng tay. Những hành vi của Hà Kiệt không chỉ khiến bách tính phẫn nộ mà ngay cả các chư hầu dưới quyền cũng vô cùng bất mãn. Thương Thang, thủ lĩnh tộc Thương đầy thực lực, đã lấy đức phục người, rèn binh luyện mã, bắt đầu kế hoạch diệt Hạ. Khi đó, đô thành của tộc Thương đặt tại Hào, cách kinh đô Chân Tầm của nhà Hạ một khoảng cách nhất định. Thương Thang rời đô đến Bắc Hào để thuận tiện cho việc tấn công kinh đô nhà Hạ. Ngoài ra, để củng cố thực lực, một mặt Thương Thang thu phục lòng người, mặt khác lần lượt thôn tính các bộ lạc nhỏ hơn như Cát, Vi, Cố và Côn Ngô. Đây đều là những chư hầu tôn lệnh vua Hạ. Đồng thời, ông còn phái người đến Chân Tầm làm nội gián để dò la động tĩnh của Hà Kiệt. Tuy nhiên, hàng loạt hành động quân sự của Thương Thang đã khiến Hà Kiệt chú ý. Thấy kế hoạch bại lộ, Thương Thang nhân cơ hội đó phát động tấn công nhà Hạ, quyết chiến với Hà Kiệt tại Minh Điểu. Khi hai bên giao chiến, gió tuyết mù mịt nhưng quân Thương càng đánh càng hăng, quân Hạ không địch nổi, tan rã ngay lập tức. Thương Thang thừa thắng truy kích, Hà Kiệt bỏ chạy đến Nam Sào rồi chết. Sau khi Hà Kiệt chết, Thương Thang dẫn quân đánh chiếm kinh đô nhà Hạ diệt vong. Sau khi diệt Hạ, Thương Thang hội họp chư hầu tại Bạc, chính thức thành lập triều Thương, định đô tại Bạc. Thương Thang hoàn thành trọng trách diệt Hạ, thiết lập nên triều đại nô lệ thứ hai trong lịch sử Trung Quốc. Sau khi nhà Thương thành lập, Thương Thang rút kinh nghiệm từ sự diệt vong của nhà Hạ, ban ba nhân chính, thu phục lòng dân. Chính quyền nhà Thương bước đầu được củng cố. Khi đó, nông nghiệp và thủ công nghiệp phát triển nhanh chóng. Sau khi lập quốc, Thương Thang tại vị 13 năm rồi qua đời. Sau đó, các đời vua Thương đều mê tín bói toán, đồng thời để chống chọi với thiên tai, nhà Thương nhiều lần rời đô, bách tính phải nhiều lần di cư theo. Điều này gây cản trở không nhỏ đến sự phát triển kinh tế. Ngoài ra, từ sau đời vua Thái Giáp, quý tộc nhà Thương không còn chí tiến thủ, suốt ngày chìm đắm trong rượu chè, chỉ ham mê tranh giành quyền lực, mỗi người tự gây dựng thế lực riêng. Sau khi Thái Mậu lên ngôi, nhờ sự phò tá của các hiền thần, triều Thương đang suy yếu dần trở nên hưng thịnh. Các chư hầu đều quy thuận nhà Thương. Thái Mậu được tôn là Trung Tông. Sau đó, từ đời Trọng Đinh, nhà Thương lại một lần nữa suy yếu do chế độ kế vị của nhà Thương là cha truyền con nối kết hợp với chế độ anh truyền cho em. Việc áp dụng hỗn hợp hai chế độ này khiến việc kế vị rơi vào trạng thái hỗn loạn. Để tranh giành quyền kế vị, nội bộ hoàng tộc liên tiếp xảy ra tranh chấp. Bây ra thời kỳ hỗn loạn qua 9 đời vua, chư hầu không còn đến triều kiến, triều chính ngày càng bại hoại, sự gọi là cửu thế chi loạn. Đến khoảng năm 1300 trước công nguyên, Bản Canh lên ngôi vua Thương. Đối mặt với tình trạng tồi tệ của triều đình, Bản Canh quyết tâm trấn hưng nhà Thương. Bản Canh quyết định rời đô đến nơi ở mới để ổn định triều đại, lấy đó làm cơ hội để cải cách chính trị. Nhưng khi đó nhà Thương đã trải qua 5 lần rời đô, triều đình không có chỗ ở cố định, dân chúng oán thán khắp nơi, chư hầu và đại thần kịch liệt phản đối việc Bản Canh rời đô. Bản Canh bèn dùng lý lẽ và tình cảm để thuyết phục chư hầu, đại thần và dân chúng, cuối cùng đã nhận được sự ủng hộ của họ. Sau đó, Bản Canh dẫn dắt dân chúng vượt sông Hoàng Hà về phía nam, cuối cùng định đô tại Ân, sự gọi là Bản Canh Thiên Ân. Sau khi rời đô về Ân, Bản Canh thi hành chính sách của Thương Thang, mâu thuẫn trong nội bộ hoàng tộc được xoa dịu, bách tính an cư lạc nghiệp, quốc thế nhà Thương lại một lần nữa hưng thịnh. Vì Bản Canh tuân theo đức trị của Thương Thang, nên các chư hầu đều đến triều kiến Bản Canh. Bản Canh được gọi là vị vua Trung Hưng, đời sau gọi nhà Thương là Ân hoặc Ân Thương. Sau khi Bản Canh qua đời, em trai là Tiểu Tân và Tiểu Ất lần lượt kế vị, nhưng trong thời gian tại vị, họ không có thành tựu đáng kể, khiến nhà Thương vốn đang hồi phục lại suy yếu lần nữa. Vào năm 1250 trước công nguyên, vua Vũ Đinh lên ngôi. Trong thời gian tại vị, quốc thế nhà Thương đạt đến đỉnh cao, mở ra thời kỳ thịnh thế Vũ Đinh. Vũ Đinh là em trai Bản Canh, con của Tiểu Ất, tức cháu của Bản Canh. Sau khi lên ngôi, Vũ Đinh quyết tâm chấn hưng đại nghiệp nhà Thương. Ông trọng dụng Phó Duyệt, vốn là một tù nhân, làm tể tướng để phò tá triều chính, đồng thời thực hiện hàng loạt biện pháp tập trung quyền lực, quản lý nhà Thương vô cùng ngăn nắp.
trật tự. Đồng thời, ông nhiều lần phái tướng xuất chinh, đích thân thống lĩnh quân đội, lần lượt chinh phục các chư hầu và bộ lạc xung quanh, không chỉ bảo vệ an ninh biên giới mà còn mở rộng thêm lãnh thổ và phạm vi thế lực của nhà Thương, khiến nhà Thương trở thành một đại quốc. Phía Tây đến Cam Túc, phía Đông đến bờ biển, phía Bắc đến sa mạc, phía Nam đến lưu vực sông Giang Hán. Vũ Đinh thông qua phương thức chinh chiến đã truyền bá văn minh Ân Thương đến lưu vực sông Trường Giang. Kinh tế xã hội nhà Thương cũng có bước nhảy vọt, kỹ thuật luyện kim cũng đạt được bước tiến đột phá, sản lượng đổ đồng đại diện cho trình độ phát triển lực lượng sản xuất thời bấy giờ tăng mạnh. Ngoài ra, trong các lĩnh vực dệt may, y học, giao thông, thiên văn đều đạt được thành tựu không nhỏ. Thời kỳ thịnh thế mà Vũ Đinh mở ra cho sự phát triển sản xuất xã hội cuối thời Thương, thậm chí là sự phồn vinh của văn minh Tây Chu đã đặt nền móng vô cùng vững chắc. Nhưng sau khi Vũ Đinh qua đời, thời kỳ Thái Bình thịnh thế mà ông mở ra không thể kéo dài lâu. Khoảng năm 1075 trước công nguyên, vua Đế Tân lên ngôi. Hắn thực thi bạo chính khiến dân chúng lầm than. Đầu thời kỳ Chu Vương tại vị, thông qua vũ lực đã mở rộng thế lực của nhà Thương đến tận Đông Hải và lưu vực sông Trường Giang, nhưng việc chinh chiến liên miên đã tiêu hao quốc lực cực lớn, khiến mâu thuẫn trong nước ngày càng gay gắt, binh lực trong nước trống rỗng. Đồng thời, Chủ Vương cho rằng mình đã mở mang bờ cõi, công lao bất hủ, thiên hạ đã thái bình, liền bỏ bê triều chính, cùng với vương hậu Đát Kỷ hưởng lạc xa hoa, rượu thịt đầy rừng, thực thi chính sách bạo ngược. Điều này không chỉ khiến dân chúng vô cùng phản cảm, mà ngay cả các đại thần cũng vô cùng chán ghét hắn. Vào năm 1060 trước công nguyên, trong thời gian Chủ Vương thực thi bạo chính, Tây Bá Hầu Cơ Xương đã ban ba nhân chính tại nước Chu, rất được lòng dân. Các con trai của ông là Cơ Đán và Cơ Phát cũng vô cùng hiền năng, được bách tính yêu mến. Điều này khiến Chủ Vương này sinh lòng nghi kỵ, liền ra lệnh bắt giữ Cơ Xương, giam cầm tại Diễu Lý. Khi Tây Bá Hầu Cơ Xương ở trong ngục, để thử lòng trung thành của Cơ Xương, Chủ Vương còn bắt con trai ông là Bá Ấp Khảo đến kinh đô làm con tin, sau đó giết chết Bá Ấp Khảo, làm thành món canh thịt dâng cho Cơ Xương dùng. Cơ Xương biết Chủ Vương lúc này không có ý tốt, trong ngục đau đớn khôn cùng, nhưng vẫn phải uống bát canh thịt đó. Sau đó, đại thần nước Chu để cứu Cơ Xương đã dâng lên Chủ Vương vô số vàng bạc châu báu và mỹ nữ. Chủ Vương vô cùng vui mừng, cuối cùng Cơ Xương mới được thả về nước. Cơ Xương trở về nước Chu, liền bắt đầu rèn binh luyện mã, chờ đợi thời cơ. Trong thời gian này, ông ban hành nhiều chính sách huệ dân, nhận được sự ủng hộ và yêu mến của đông đảo dân chúng. Không chỉ vậy, các chư hầu khác sau khi biết hành động nhân nghĩa của Cơ Xương, đều lần lượt học tập và quy thuận. Đồng thời, để mở rộng phạm vi thế lực của mình, Cơ Xương lần lượt thảo phạt và chinh phục các thế lực chư hầu xung quanh, khiến thực lực ngày càng lớn mạnh. Ngoài ra, Cơ Xương còn học theo cách làm của Thương Thang, rời đô đến phong đô gần Chủ Vương hơn, để chuẩn bị cho cuộc chiến phạt Thương. Đáng tiếc là ngay lúc quân Chu đang khí thế hừng hực chuẩn bị xuất quân, Cơ Xương vì tuổi già mà qua đời, quân Chu như rắn mất đầu, kế hoạch phạt Chu tạm thời bị gác lại. Sau đó, con trai thứ là Cơ Phát kế vị, tức Chu Vũ Vương. Chu Vũ Vương Cơ Phát dưới sự phò tá của Khương Tử Nha và Chu Công đã đẩy nhanh tiến độ phạt Chủ. Vào năm 1046 trước công nguyên, Chu Vũ Vương Cơ Phát chính thức dẫn quân thảo phạt Chủ Vương. Đội quân Chu hùng hậu tiến về kinh đô Triều Ca của nhà Thương, đồng thời 800 chư hầu cùng liên minh giúp Chu phạt Chủ. Một trận quyết chiến quyết định sự sống còn của triều đại đã bùng nổ tại Mục Giá. Đối mặt với liên quân chư hầu nước Chu đang khí thế hung hăng, Chủ Vương trong lúc vội vàng chỉ có thể dùng nô lệ làm quân để chống đẩy. Kết quả có thể đoán trước được, Chu Vương buộc phải bỏ quân chạy về thành Triều Ca. Cơ Phát thừa thắng truy kích, thế như trẻ tre, quân dân trong thành Triều Ca lần lượt làm phản. Chủ Vương thấy không thể cứu vãn được nữa, chạy đến Lộc Đài tự thiêu mà chết. Triều Thương từ đó diệt vong. Từ năm 1600 trước công nguyên lập Thương, đến năm 1046 trước công nguyên thì diệt vong. Triều Thương tồn tại hơn 500 năm. Trong hơn 500 năm đó, chính trị, kinh tế, quân sự, văn hóa, khoa học, kỹ thuật nhà Thương đều đạt đến trình độ rất cao. Về mặt lãnh thổ, phạm vi thế lực của nhà Thương vượt xa nhà Hạ. Về mặt chính trị, tư tưởng chính trị là tư tưởng nằm dưới sự bao trùm của thần quyền. Nguyên tắc chính trị cao nhất được phụng hành chính là dựa vào ý chí của Thượng Đế và quỷ thần để cai trị quốc gia. Thời Thương đã thiết lập được bộ máy quốc gia tương đối hoàn chỉnh, thực hiện chế độ quan lại chia thành ngoại phục dựa trên huyết thống và đẳng cấp. Quan lại chia làm 3 bậc chính phẩm. Xã hội nhà Thương là một xã hội dựa trên chế độ nô lệ, với đặc trưng là chế độ đẳng cấp. Tư tưởng chỉ đạo pháp trị đã có sự phát triển hơn trên cơ sở quan niệm pháp chế phụng thiên phạt tội của nhà Hạ, nhấn mạnh hơn vào vai trò của thần linh, đặc biệt là thần tổ tiên. Pháp luật chủ yếu dựa trên hình phạt, phân chia theo thân phận và tội trạng. Về mặt kinh tế nhà Thương là nền kinh tế lấy nông nghiệp làm gốc, thủ công nghiệp làm phụ trợ, thương mại làm bổ sung. Đặc biệt là thủ công nghiệp nhà Thương phát triển rất nhanh và đều do quan phủ quản lý. Phân công chi tiết, quy mô lớn, sản lượng nhiều, chủng loại đa dạng, trình độ kỹ thuật cao. Kỹ thuật đúc đổ đồng phát triển đến đỉnh cao, trở thành biểu tượng của văn minh thời Thương. Văn hóa nhà Thương là nền văn hóa đại diện bởi chữ giáp cốt, lấy tế tự làm cốt lõi, lấy đồ đồng làm vật mang tải văn hóa. Trong thời Ân Thương, chữ viết đã được ứng dụng rộng rãi, phát triển cũng tương đối thành thục. Kết cấu của chữ Hán đã hình thành cơ bản trong chữ giáp cốt.